Ni sử dụng sợi có kích cỡ là 2 mm nha. Sản phẩm có chiều cao nè, 13 cm nha. Khi móc các bạn sử dụng sợi và màu len tùy thích của các bạn nha. Bắt đầu là móc cái nhụy hoa này là sử dụng lên màu đen nha. Màu đen lên video nó đen thui à, cho nên là sẽ sử dụng cái màu sáng hơn để cho các bạn dễ nhìn nha. Màu đen nha. Hàng thứ nhất bắt đầu ta có một vòng tròn ma thuật 10 mũi móc đơn. Bắt đầu là một mũi móc xích này. Mũi móc đơn thứ nhất, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Xong hàng một nha, mình sẽ không móc mũi móc trượt cuối hàng ở đây nha. Ở đây có một mũi móc trượt cuối hàng này, nhưng mà mô hình này Ni sẽ không móc mũi móc trượt này nha. Xong hàng một rồi nha. Ni sử dụng sợi len khác màu để đánh dấu mũi móc đầu của hàng nha. Hàng 2 ta có 10 mũi móc tăng. Mũi móc tăng nghĩa là móc 2 mũi móc đơn cùng một mũi khâu. Một nè, cùng một mũi khâu móc 2 mũi móc đơn nha. 2 nè. Mình đã có một mũi móc tăng. Hàng 2 có 10 mũi móc tăng, Ni đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 9 lần nữa nha. Một rồi nè. Mũi móc tăng thứ hai. Mũi móc tăng thứ ba. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni đã móc xong 10 mũi móc tăng của hàng 2 rồi. Hàng 3. Ta có cụm 3 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, lặp lại 5 lần nha. Một nè. 2, 3. Tiếp theo là 1 mũi móc tăng. Ta có cụm nè, 1, 2, 3 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, được lặp lại 5 lần nha. Ni đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa. Lặp lại lần 2 nè, 3 mũi móc đơn. 1 mũi móc tăng. Lặp lại lần 3. 3 mũi móc đơn. 1 mũi móc tăng. Lặp lại lần 4. Lặp lại lần 5. Xong hàng 3. Hàng 4 mình sẽ đổi qua sợi màu đỏ nha. Hàng 4 chỉ móc vào cạnh phía trước nè. Hàng 4 ta có 25 mũi móc đơn, chỉ móc vào cạnh phía trước. Một mũi khâu nè là mình có 2 cạnh, cạnh phía trước và cạnh phía sau. Hàng 4 ta có 25 mũi móc đơn, móc vào cạnh phía trước màu đỏ nha. Hàng 4 ta có 25 mũi móc đơn, chỉ móc vào cạnh phía trước nè. Một nè. 2. 3. 4.
5. Ni đã móc xong 25 mũi móc đơn, chỉ móc vào cạnh phía trước. Mũi móc thứ hai này. Cạnh phía sau mũi móc cuối nha. Cạnh sau mũi móc cuối. Bây giờ mình móc cái cánh hoa này nha. Hàng 4 móc cái cạnh phía trước rồi nè, thì ở đây mình vẫn còn các cạnh phía sau nè. Bây giờ móc vào các cạnh phía sau này nha. Hàng thứ nhất ta có 4 mũi móc đơn. 1 2 3 4. Xong hàng 1 rồi nha. Hàng 2, để bắt đầu hàng mới móc 1 móc xích nhỏ, kéo căng sợi để móc xích nhỏ nha. Và lật mặt lại nè, hàng 2 ta có 1 mũi móc tăng, 2 mũi móc đơn, 1 2 và 1 mũi móc tăng. Xong hàng 2, hàng 3, 1 móc xích và lật mặt lại, ta có 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Xong hàng 3, hàng 4, ta có 1 mũi móc giảm. Mũi móc giảm là 2 mũi móc sẽ chụp lại còn 1 nha. 1 mũi móc giảm này, 2 mũi móc đơn. 1 2 1 mũi móc giảm. Xong hàng 4, hàng 5, ta có 4 mũi móc đơn. 1 2 3 4. Hàng 6, ta có 2 mũi móc giảm. Kéo căng sợi khi móc mũi móc giảm nha. 1 2, kéo căng sợi nha. Hàng 7, 1 mũi móc giảm, kéo căng sợi nha. Hàng 8, kéo căng sợi. Xong hàng 8, 1 mũi móc xích và cắt sợi len. Mình đã được một cánh hoa rồi nè. Các cánh hoa còn lại lặp lại nha. Cánh hoa thứ hai á là bỏ 1 mũi móc nè, bỏ qua 1 mũi móc nha, không móc nha, móc vào mũi móc bên cạnh kế tiếp tạo cánh hoa thứ hai nha, là bỏ qua 1 mũi khâu nè và tạo thêm cánh hoa thứ hai, lặp lại tương tự đến hết hàng nha.
Cánh hoa tiếp theo cũng bỏ một mũi khâu nè, một mũi khâu bỏ qua nha, móc vào mũi khâu kế tiếp nè. Bỏ một cạnh nè, móc vào mũi khâu bên cạnh nha. Bỏ qua một mũi khâu nha, móc vào mũi khâu bên cạnh nè. Bây giờ mình sẽ móc cái viền của cái cánh hoa này nha. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mình sẽ móc 7 mũi móc đơn từ đây tới đây nha. Là giáp của mỗi hàng này, hàng 1 này, hàng 2 này, đâm ở giữa này, hàng 2, hàng 3 này, đâm ở giữa này. 1, 2, 3, đâm ở giữa của hai hàng nha. 4, 5, 6, 7. Mình đâm tới đây là 7 mũi móc đơn nha. Tới cái phần đầu nhọn của cái cánh hoa này. Ngay cái đầu nhọn của cánh hoa thì sẽ một điểm này, tại một điểm này mình sẽ móc 3 mũi móc đơn cùng một điểm nha. 7 mũi móc đơn này, 3 mũi móc đơn cùng một điểm này, 7 mũi móc đơn này. Một này. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tại cái đầu nhọn của cái cánh hoa này, tại một điểm này mình sẽ móc 3 mũi móc đơn tại một điểm nha. Một này. 2, 3. 3 mũi móc đơn cùng một điểm này. Tiếp theo từ đây đến đây mình móc 7 mũi móc đơn nha. Các bạn đâm kim sao đủ 7 mũi móc là cũng được nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tiếp theo này, ở cái cạnh này vừa nãy mình bỏ qua này, ở đây có một cạnh vừa nãy là bỏ qua không móc này, móc một mũi móc đơn vào đây nha. Và lặp lại cho đến hết vòng nha. Tiếp tục này, 7 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ở ngay cái đầu nhọn của cánh hoa này móc 3 mũi móc đơn cùng một điểm nha. 1, 2, 3. Tiếp tục 7 mũi móc đơn. 1,
4, 5, 6, 7. Một mũi móc đơn ở cái cạnh dưới này nha. Và lặp lại cho hết vòng nha. Tách đôi sợi ra nha. Sử dụng một nửa sợi thôi nha. Trang trí tại hàng thứ ba nha. 1, 2, 3 này, hàng thứ ba này. Cách nhau khoảng 3 mũi móc nha. Các bạn trang trí theo ý thích của các bạn nha. Hàng 1 này, 2, 3 này. Bây giờ mình trang trí ở hàng số 2 nha. Xen kẽ với mấy cái điểm màu trắng này nha. Cái lớp cánh hoa ở phía sau đi. Lặp lại giống cái cánh này nha. Từ hàng 1 cho đến hàng 3. Hàng 4 này. Ta có cụm 2 móc đơn, 1 móc tăng, 2 móc đơn lặp lại 5 lần nha. 1, 2 móc đơn này. 1 mũi móc tăng. Và tiếp theo là 2 mũi móc đơn. Ta có cụm này, 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, 2 mũi móc đơn, được lặp lại 5 lần. Ni đã có 1 rồi và sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa nha. Ni đã móc xong cụm 2 móc đơn, 1 móc tăng, 2 móc đơn lặp lại 5 lần nha. Bây giờ tiếp tục móc cánh hoa nha. Cánh hoa thứ nhất nè, bắt đầu ta có 5 mũi móc đơn. 1. Ni sẽ đánh dấu cái mũi móc đầu này cho dễ nha. Bắt đầu ta có 5 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Hàng 2 nè. Xong hàng 1 rồi nha, hàng 2 bắt đầu hàng mới, móc 1 móc xích nhỏ và lật mặt lại. Hàng 2 ta có 1 mũi móc tăng, 3 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 1 mũi móc tăng. Xong hàng 2, hàng 3 ta có
7 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Hàng 4 ta có 1 mũi móc giảm, 3 mũi móc đơn. 1 2 3, 1 mũi móc giảm. Xong hàng 4, hàng 5 ta có 5 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Hàng 6 ta có 1 mũi móc giảm. Nhớ kéo căng sợi khi móc mũi móc giảm nha. 1 mũi móc đơn. 1 mũi móc giảm. Hàng 7 ta có 1 mũi móc giảm 3, nghĩa là 3 mũi móc đơn này sẽ chụm lại còn 1 nha. 1 2 3, kéo căng sợi nha. Hàng 8 kéo căng sợi, 1 mũi móc đơn, kéo căng sợi nha. 1 mũi móc xích và cắt. Cánh hoa tiếp theo nè, mỗi cánh hoa là sẽ cách nhau 1 mũi móc nha. Bỏ qua 1 mũi móc này và móc đâm kim vào mũi móc bên cạnh và bắt đầu móc cánh hoa tiếp theo. Cũng lặp lại tương tự nha. Bắt đầu là hàng 1 có 5 mũi móc đơn. Hàng 2 bỏ qua 1 mũi khâu này, móc vào mũi khâu bên cạnh nha. Bỏ qua 1 mũi khâu này, đâm kim vào mũi khâu bên cạnh nha. Bỏ qua 1 mũi khâu này, móc vào mũi khâu bên cạnh. Bây giờ móc cái đường viền của cái cánh hoa nha. Móc cái đường viền của cái cánh hoa này cũng giống như móc cái đường viền của cái cánh hoa màu đỏ này nha. Từ đây đến đây nè, ta móc 7 mũi móc đơn. Ở cái đầu nhọn này là 3 mũi móc đơn cùng 1 điểm nha. Và từ đây đến đây là 7 mũi móc đơn. Ở ngay cái mũi móc mà cách giữa hai cánh hoa này, móc 1 mũi móc đơn ở đây nha. Một này, 2 3 4 5 6 7. Ngay cái điểm nhọn của cánh hoa này, tại một điểm này, móc 3 mũi móc đơn nha. 1 2 3. Từ đây tới đây móc 7 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6 7.
Ở đây ngay cái mũi móc mà vừa nãy mình bỏ qua nè, móc một mũi móc đơn nha. Và tiếp tục lặp lại cho các cánh hoa còn lại nha. Để điều chỉnh được cánh hoa nó có thể mở ra đóng vào nè, khi mà mình kết nối giữa hai cái bông hoa nè thì thêm kẽm vô nha. Còn nếu không thêm kẽm cũng được nha. Thì không thêm kẽm thì mình không có điều chỉnh được mở ra mở vô được cánh hoa thôi. Chứ cái kẽm này á thì chiều dài á là 45 cm nha. Đặt hai mặt trái ấp lại với nhau nha, hai mặt trái nó ấp lại nè. Bắt đầu từ đây nha, từ cái thân cánh hoa nè. Bắt đầu từ đây tới đây là 8 mũi móc đơn. Ở cái đỉnh nhọn của cánh hoa nè là móc 3 mũi móc đơn cùng một mũi khâu. Tiếp theo là 8 mũi móc đơn. Ở cái mũi móc ở dưới này nè là một mũi móc trượt nha. Bắt đầu từ cái thân hoa nha. Còn cái mũi móc ở dưới này là một mũi móc trượt nha. Mũi móc trượt ở đây nha. Mình bắt đầu từ cái thân hoa này. Từ cái thân của cánh hoa nè. Cái mũi móc dưới này là mũi móc trượt rồi nha, đâm kim vào cái thân của cái hoa nha. Cái kẽm này có cũng được mà không cũng được nha. Có thì mình điều chỉnh được cánh hoa nó đóng mở thôi, còn không có thì cũng được nha. Móc từ thân cái hoa lên nha, để nó khớp với nhau á. Một này, hai, ba, bẻ ngoặt cái kẽm lại để không bị tuột nha. Bốn, năm, sáu, bảy, tám. Ở cái đỉnh của cái cánh hoa này móc 3 mũi móc đơn cùng một mũi khâu. Một này, hai, ba. Tiếp theo từ đây tới đây là 8 mũi móc đơn nha. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. Cái điểm cuối này nè, cái điểm ở đây nè là một mũi móc trượt nha. Ở giao giữa các cánh hoa là móc một mũi móc trượt nha.
Ở các cánh hoa còn lại thì lặp lại giống vậy nha. Cái sợi dây kẽm này cứ bẻ theo cánh hoa thôi nha. Nha, giao giữa hai cánh hoa là mỗi móc trượt nha. Cái kẽm này thì bạn bẻ theo cái cánh hoa thôi nha. Cắt một sợi len dài hơn nha, Ni lỡ cắt sợi ngắn rồi, quên mất. Ví dụ như mà mình không làm cái cơ thể, làm một cái hoa thôi, làm móc hoa cũng ok nè. Hàng thứ nhất bắt đầu ta có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Một nè, 2, 3, 4, 5, 6. Bây giờ mình sẽ móc cái ngón tay này nha. Cái ngón tay này mình móc vào cạnh phía trước nha, cạnh phía trước này. Chỉ móc vào cạnh phía trước thôi nha. Đây là mũi móc đầu của hàng 1 nè. Ni sẽ đánh dấu bằng một sợi khác màu để cho dễ nhìn nha. Đây là mũi móc đầu của hàng 1 nha. Ni đánh dấu bằng một sợi khác màu này để mình dễ nhìn nha. Mình chỉ móc vào cạnh phía trước nha, cạnh phía trước nè. Bắt đầu là bằng một mũi móc trượt vào cạnh phía trước của mũi móc đầu này. Tiếp theo là ta có 4 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4. Đâm kim vào móc xích 2 nè. Móc xích 1 bỏ qua nha. Đâm kim vào móc xích 2. Móc 1 mũi móc trượt. Móc xích bên cạnh nè, cũng móc 1 mũi móc trượt. Móc xích cuối nè, 1 mũi móc đơn. Mũi móc kế tiếp nè, móc 1 mũi móc trượt vào cạnh phía trước của mũi móc kế tiếp nha. Tiếp tục 4 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4. Lặp lại 2 mũi móc trượt. 1, 2, 1 mũi móc đơn. Móc 1 mũi móc trượt vào cạnh kế tiếp nè, vào cạnh phía trước nha của mũi móc kế tiếp. Tiếp theo ta có 5 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5. Ta có 3 mũi móc trượt. 1,
1 mũi móc đơn, móc 1 mũi móc trượt vào cạnh phía trước của mũi móc kế tiếp này. Ta có 4 mũi móc xích. 1 2 3 4. 2 mũi móc trượt. 1 2, 1 mũi móc đơn. Móc mũi móc trượt vào cạnh phía trước của mũi móc kế tiếp. Ta có 3 mũi móc xích. 1 2 3. 1 mũi móc trượt. 1 mũi móc đơn. Móc 1 mũi móc trượt vào cạnh kế tiếp này. Bây giờ mình móc cái cánh tay này nha. Thì cánh tay này bây giờ mình sẽ móc vào các cạnh phía sau này. Ở đây có 6 cạnh phía sau này. Móc vào các cạnh này nha, cạnh phía sau của đây là mũi móc đầu này. Vừa nãy ta đã đánh dấu một sợi len để mình dễ nhìn này. Đây này, đây là mũi móc đầu này nha. Có cái sợi len chạy qua này, mũi móc đầu này nha. Tiếp tục, hàng 2 đến hàng 8 ta có mỗi hàng ta có 6 mũi móc đơn. Hàng 2 này là mình móc vào. Đây là mũi móc đầu này nha. Móc 1 mũi móc trượt vào cái cạnh này nha, cái cạnh mà có sợi len chạy qua này. Hàng 2 đến hàng 8 mỗi hàng ta có 6 mũi móc đơn. Một này, 2, 3, 4, 5, 6. Xong hàng 2. Tiếp tục là móc tới hàng 8, mỗi hàng ta có 6 mũi móc đơn nha, không móc mũi móc trượt cuối hàng nha. Xong hàng 2 rồi nha. Tiếp tục hàng 3 nè. Và lặp lại đến hàng 8 nha. Cái tay này Ni sẽ không nhồi bông nha. Mình đếm đây là hàng 2 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nha. Mũi móc thứ 2 nha. Cạnh phía sau mũi móc cuối này.
Hàng thứ nhất ta có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Tiếp theo là mình móc cái ngón chân nha. Cái ngón chân này cũng móc vào cạnh phía trước nè, giống cái ngón tay nha, mà chỉ có 2 ngón thôi. Chân mình chỉ làm 2 ngón thôi nha. Đây là mũi móc đầu nè, của hàng 1 nè. Ni sẽ đánh dấu bằng một sợi khác màu nha, để dễ nhìn nha. Mũi móc đầu của hàng 1 nha. Bắt đầu nè, móc một mũi móc trượt vào cạnh phía trước của mũi móc đầu nha. Tiếp theo ta có 4 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4. Tiếp theo ta có một mũi móc trượt vào mũi móc thứ hai. 2 mũi móc đơn. 1, 2. Tiếp theo ta có một mũi móc trượt vào cạnh phía trước của mũi móc bên cạnh nha. Mũi móc tiếp theo nè. Mình móc giống cái tay á, mà chỉ móc 2 ngón thôi. 4 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4. Một mũi móc trượt vào mũi móc thứ hai. 2 mũi móc đơn. 1, 2. Tiếp theo ta có 4 mũi móc trượt nha, vào cạnh phía trước nè. 1, vào cạnh phía trước nha. 2, móc lỏng tay đi nha. 3, 4. Xong hàng 1 rồi nha. Bây giờ hàng 2 là mình móc vào cái cạnh phía sau này nha. Giống móc cái tay á nha. Đây nè, còn mình có các cạnh phía sau nè. Bắt đầu hàng 2 nè, để móc hàng 2 thì mình đầu tiên là mình sẽ móc một mũi móc trượt vào mũi móc đầu nè. Cái mũi móc đầu là cái mũi móc có sợi len chạy qua nè. Hàng 2, hàng 2, hàng 3, mỗi hàng ta có 6 mũi móc đơn nha. Một nè. 2, 3, 4, 5, 6. Xong hàng 2 không móc mũi trượt cuối hàng nha. Hàng 3 ta cũng có 6 mũi móc đơn. Hàng 4 ta có 5 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng nha. Hàng 5 ta có 7 mũi móc đơn, hàng 6 ta có 6 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng.
mũi móc thứ hai nè, cạnh phía sau mũi móc cuối nha. Cái chân thứ hai này là không cắt sợi nha. Bây giờ móc phần cơ thể nha. Ta đến tiếp tục luôn là hàng 7 nha. Bắt đầu ta có một mũi móc đơn. Tiếp theo có 2 mũi móc xích. 1 2. Móc 8 mũi móc đơn ở cái chân này nha. 1 2 3 4 5 6. Đâm kim vào mũi móc thứ 6 này. Móc 8 mũi móc đơn ở cái chân này. 1 2. Là cái chỗ này là ở phía sau này nha, ở phía sau này. 3 4 5 6 7 8. Tiếp theo ta có 2 mũi móc đơn ở đây. 1 2. Tiếp theo có 7 mũi móc đơn ở cái chân này. 1 2 3 4 5 6 7. Xong hàng 7. Khi mà kết thúc hàng là ở phía sau nha, ở phía sau sản phẩm này, đây là phía sau lưng này. Đây là mặt trước này. Mặt trước đây nha. Sau lưng này, kết thúc hàng là ở phía sau lưng nha. Hàng 8 đến hàng 10, mỗi hàng ta có 20 mũi móc đơn nha. 1 nè. Ở đây có 2 mũi móc đơn ở cái sợi dây xích vừa nãy mình tạo nè. 2 mũi móc ở đây nha. 1 nè. 2 nè. Ở đây có một mũi móc dễ bị chìm lắm nè. Hàng 11. Bắt đầu ta có 7 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Tiếp theo có một mũi móc giảm. Kéo căng sợi khi móc mũi móc giảm nha. 8 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Một mũi móc giảm. Một mũi móc đơn. Xong hàng 11. Hàng 12. Bắt đầu ta có 6 mũi móc đơn. 1 mũi móc giảm. Nhớ kéo căng sợi khi móc mũi móc giảm nha. 7 mũi móc đơn. 1 mũi móc giảm. 1 mũi móc đơn. Hàng 13 ta có 16 mũi móc đơn. Hàng 14 ta có cụm 6 móc đơn, 1 móc giảm lặp lại 2 lần. 1 2 3 4 5
6, 1 mũi móc giảm. Và lặp lại một lần nữa, 6 mũi móc đơn. Một mũi móc giảm. Nhớ kéo căng sợi khi móc mũi móc giảm nha. Hàng 15, bắt đầu ta sẽ gắn hai cái tay vào nha. Bắt đầu ta có 6 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo ta sẽ có một mũi móc đơn móc cùng với cái tay nha. Cái ngón dài để nó, cái ngón ngắn để phía trong, ngón dài để ra ngoài nha. Hai ngón ngắn hơn ở phía trong này. Các bạn cứ canh sao cho nó, cái ngón nó xòe ra, cái ngón dài hơn ở phía ngoài này nha, ngón ngắn ở phía trong. Đâm kim vào cái mũi móc cuối của hàng nha. Kéo căng sợi nha. Tiếp theo ta có 6 mũi móc đơn. Kéo căng sợi mũi móc tiếp theo này. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo móc một mũi móc cùng với cái tay này. Cái ngón dài ở ngoài này, ngón ngắn ở phía trong này. Đâm kim vào mũi móc cuối này, mũi móc cuối của hàng. Kéo căng sợi. Xong hàng 15. Hàng 16. Bắt đầu ta có 6 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo ở trên cái cánh tay này. Bây giờ ta sẽ móc một mũi móc đơn và 2 mũi móc giảm ở trên cái tay nha. Kéo căng sợi này. Một mũi móc đơn nha. Và 2 mũi móc giảm. Kéo căng sợi. 1. Kéo căng. 2. Tiếp theo ta có 6 mũi móc đơn. Kéo căng sợi này. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo ở trên cái tay này ta sẽ móc 2 mũi móc giảm và một mũi móc đơn ở trên cái tay nha. Kéo căng sợi này. Một mũi móc giảm. 2 và một mũi móc đơn. Kéo căng sợi. Xong hàng 16. Cái kẽm này nè thì có cũng được hoặc không cũng được nha. Thì nó không quan trọng đâu, nó chỉ có điều là thêm cái kẽm vô thì cái tay mình có thể bẻ cong theo ý muốn của mình được nha. Ví dụ bẻ cong theo ý thích nè. Còn nếu như mà không có kẽm thì không bẻ cong được. Có thêm kẽm cũng được mà không cũng được nha. Cái kẽm này có cũng được mà không cũng được nha. Tại vì có thì mình có thể có thể bẻ cong cái tay thôi.
Cái đoạn trên này làm ngắn thôi nha. Cái đoạn kẽm trên đây này làm ngắn thôi nha. Có cái kẽm thì mình có thể bẻ cái tay cong cong được nè, theo ý thích nè. Còn không thì không có cái kẽm này thì không bẻ cong được thôi. Chứ còn không có cái thêm cái kẽm này cũng được nha. Cái đoạn kẽm này nè, mình nghĩ là có thể để lên cũng được hoặc là bẻ ngược xuống cũng được. Có cũng được, không có cũng được nha. Hàng 17 ta có cụm một đơn một giảm lặp lại 6 lần. Một mũi móc đơn nè. Một mũi móc giảm nè. Ta có cụm nha, một móc đơn, một móc giảm được lặp lại 6 lần. Ni đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Nhớ kéo căng sợi khi móc mũi móc giảm nha. Hàng 18 ta có cụm một đơn một giảm lặp lại 4 lần nha. Một móc đơn nè. Một móc giảm, cụm một đơn một giảm được lặp lại 4 lần. Ni đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa nha. Ni bẻ cái này xuống cho nó dễ móc. Chứ có cái kẽm khó móc quá. Hàng 19 đến 24 mỗi hàng ta có 8 mũi móc đơn nha. Để cho cứng cái ngón tay với lại cái ngón chân này thì Ni sẽ sử dụng keo sữa nha. Đây là keo sữa nha, mua ở trong nhà sách nha. Để cho nó khô nha. Làm cái đầu nha. Hàng thứ nhất bắt đầu ta có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Ni sử dụng sợi khác màu để đánh dấu mũi móc đầu của hàng nha. Mình không móc kết hàng nha. Hàng 2 ta có 6 mũi móc tăng. Một này.
2. Hàng 3 ta có cụm một móc đơn, một móc tăng lặp lại 6 lần. Một mũi móc đơn nè. Một mũi móc tăng, ta có cụm nè. Một mũi móc đơn, một mũi móc tăng được lặp lại 6 lần. Đi đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 4. Ta có cụm một đơn, một tăng, một đơn lặp lại 6 lần. Một mũi móc đơn nè. Một mũi móc tăng nè. Một mũi móc đơn nè. Ta có cụm nha. Một đơn nè, một tăng nè, một đơn nè, được lặp lại 6 lần. Đi đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 5. Ta có cụm 3 mũi móc đơn. 1 2 3. Một mũi móc tăng. Ta có cụm nha. 3 mũi móc đơn nè, một mũi móc tăng được lặp lại 6 lần. Đi đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 6 đến 12, mỗi hàng ta có 30 mũi móc đơn. Hàng 13, ta có cụm 1 2 3 mũi móc đơn nè, một mũi móc giảm. Ta có cụm nha. 3 mũi móc đơn, một mũi móc giảm được lặp lại 6 lần. Ni đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 14, ta có một mũi móc đơn nè, một mũi móc giảm, nhớ kéo căng sợi khi móc mũi móc giảm nha. Một mũi móc đơn. Ta có cụm nè, một đơn, một giảm, một đơn được lặp lại 6 lần. Ni đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 15 ta có một mũi móc đơn, một mũi móc giảm. Ta có cụm nè, một đơn, một giảm được lặp lại 6 lần. Ni đã có một rồi và sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 16, ta có 12 mũi móc đơn chỉ móc vào cạnh phía sau. Một cạnh phía sau nha. Một nè. Móc vào cạnh phía sau. 2 3 4 5. Hàng 17 đến 21, mỗi hàng ta có 12 mũi móc đơn nha. Hàng 22 ta có cụm một đơn, một giảm lặp lại 4 lần nha.
Cái tay với cái chân nè đã khô rồi nè. Để một lúc là nó khô cái keo là nó sẽ cứng lại nha. Các bạn cứ thấy chỗ nào hợp lý thì khâu vào thôi nha.